Trong khi thế giới đang chuyển mình mạnh mẽ, những đoàn tàu cao tốc như GOTS tại Indonesia đã bắt đầu lăn bánh thần tốc. Tại Trung Quốc, mạng lưới tàu cao tốc Phục Hưng đang kết nối mọi nẻo đường với tốc độ vượt xa trí tưởng tượng của chúng ta. Một bản đồ hạ tầng mới đang được vẽ lại tại Đông Nam Á, nơi các tuyến đường sắt trở thành mạch máu của nền kinh tế. Sự tương phản gay gắt giữa vận tốc 350 cây số một giờ và thực tại chậm chạp 80 cây số của chúng ta. Việt Nam vẫn đang vận hành trên những khổ đường ray 1 mét cũ kỹ, một di sản từ thời Pháp thuộc đã quá lỗi thời. Láng giềng Thái Lan đang ráo riết hoàn thiện các ga tàu hiện đại, sẵn sàng cho một cuộc chơi lớn trong khu vực và quốc tế. Nhìn lại những nhà ga cũ kỹ, chúng ta thấy rõ khoảng cách mênh mông mà Việt Nam cần phải khỏa lấp trong tương lai gần. Thời gian không chờ đợi bất kỳ ai, và cuộc đua về hạ tầng chiến lược đang bước vào giai đoạn nước rút đầy kịch tính. Liệu chúng ta đang tụt hậu quá xa, hay đang âm thầm chuẩn bị cho một cú nhảy vọt mang tính lịch sử của dân tộc? Câu trả lời nằm ở dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam, một công trình sẽ thay đổi hoàn toàn diện mạo quốc gia. Quốc lộ 1A đang oằn mình gánh vác lượng hàng hóa khổng lồ, những dòng xe container kéo dài vô tận trong khói bụi. Chi phí logistics tại Việt Nam hiện chiếm tới gần 20% GDP, một con số thực sự khủng khiếp và đáng lo ngại. Khổ đường ray 1 mét hiện tại như một chiếc áo đã quá chật cho một cơ thể kinh tế đang lớn mạnh từng ngày. Hàng hóa bị tồn đọng, thời gian vận chuyển kéo dài làm giảm sức cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt trên thị trường quốc tế. Các điểm nghẽn về hạ tầng đang trở thành rào cản lớn nhất, kìm hãm sự bứt phá của các vùng kinh tế trọng điểm. Mỗi giờ trễ nải trên đường là mỗi đồng tiền xương máu của nhân dân và doanh nghiệp đang bị lãng phí một cách vô ích. Chúng ta cần một giải pháp đột phá để giải phóng năng lực vận tải, đưa hàng hóa đi xa hơn với chi phí thấp hơn. Đường sắt hiện tại chỉ gánh vác được một phần rất nhỏ nhu cầu, để lại gánh nặng khổng lồ lên vai đường bộ. Nỗi đau logistics không chỉ là con số trên giấy, nó là gánh nặng trực tiếp lên giá thành mỗi sản phẩm tiêu dùng. Một dải đất hình chữ S dài và hẹp vô cùng thuận lợi cho đường sắt, nhưng chúng ta vẫn chưa khai thác hết tiềm năng. Câu hỏi không còn là có nên làm hay không, mà là chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện dự án này như thế nào. 67 tỷ đô la, một con số khổng lồ có thể làm rung động bất kỳ kế hoạch tài chính quốc gia nào. So với quy mô nền kinh tế hiện tại, đây là một khoản đầu tư mang tính canh bạc lớn nhất từ trước đến nay. Nhiều người lo ngại rằng gánh nặng nợ công sẽ đè nặng lên vai con cháu chúng ta trong nhiều thập kỷ tới đây. Bài toán kinh tế cần được nhìn nhận đa chiều, từ chi phí giải phóng mặt bằng đến hiệu quả khai thác lâu dài. Các chuyên gia kinh tế đang tranh luận gay gắt về tính khả thi và thời điểm thích hợp để kích hoạt siêu dự án này. Việc huy động vốn cần sự khéo léo để không gây áp lực quá lớn lên ngân sách và giữ vững ổn định vĩ mô. Liệu chúng ta có đủ bản lĩnh để kiểm soát nợ công trong khi vẫn đảm bảo nguồn vốn cho các lĩnh vực thiết yếu khác? Giá vé sẽ là bao nhiêu để vừa túi tiền người dân nhưng vẫn đảm bảo khả năng hoàn vốn cho nhà đầu tư? Giá trị gia tăng từ quỹ đất xung quanh các nhà ga sẽ là nguồn thu khổng lồ nếu được khai thác một cách bài bản. Đây không chỉ là chuyện của hôm nay, mà là di sản về tư duy kinh tế chiến lược cho thế hệ mai sau. Những bóng ma về nợ xấu và lãng phí luôn rình rập nếu chúng ta không có một lộ trình triển khai minh bạch. Sự thận trọng là cần thiết, nhưng sự do dự quá lâu có thể khiến chúng ta đánh mất những cơ hội vàng. Vượt qua những con số khô khan, chúng ta thấy một tương lai mà Việt Nam thực sự chuyển mình mạnh mẽ nhất. Hãy cùng nhìn sâu hơn vào những yếu tố kỹ thuật và công nghệ sẽ định hình nên siêu công trình này. Những nhà ga mang hình hài đóa sen tinh khiết sẽ trở thành biểu tượng mới của kiến trúc và tâm hồn Việt Nam. Không gian hiện đại, sang trọng không kém gì các sân bay quốc tế, mang lại trải nghiệm di chuyển đẳng cấp cho mọi người. Hệ thống điện cao thế và lưới điện thông minh sẽ là trái tim cung cấp năng lượng cho những đoàn tàu thần tốc. Trung tâm điều hành tập trung OCC với công nghệ tự động hóa tối tân sẽ đảm bảo an toàn tuyệt đối từng giây. Thách thức lớn nhất chính là làm chủ công nghệ lõi, để chúng ta không mãi là người đi làm thuê trên đất mình. Chuyển giao công nghệ phải đi đôi với việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, có khả năng tự chủ vận hành. Thế hệ kỹ sư trẻ Việt Nam đang miệt mài học tập tại các phòng thí nghiệm, sẵn sàng tiếp nhận tinh hoa thế giới. Những cây cầu vượt nhịp lớn sẽ băng qua những dòng sông, nối liền các vùng miền bằng một dải lụa thép vững chắc. Mọi chi tiết cơ khí đều đòi hỏi sự chính xác đến từng mm để duy trì vận tốc cực cao một cách êm ái. Hướng tới tương lai xanh, đường sắt tốc độ cao sẽ sử dụng năng lượng tái tạo, giảm thiểu tối đa khí thải carbon. Các đô thị xung quanh nhà ga sẽ được quy hoạch lại theo mô hình TOZ, hiện đại và thân thiện với môi trường. Đây không chỉ là một phương tiện giao thông, đây là niềm tự hào về sức mạnh công nghệ của một dân tộc đang lên. Một kỷ nguyên di chuyển mới bắt đầu,
nơi thời gian trên tàu trở thành thời gian tận hưởng và làm việc hiệu quả. Công nghệ sẽ là đòn bẩy đưa Việt Nam tiến thẳng vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư một cách tự tin. Bài học từ những dự án chậm tiến độ trong quá khứ vẫn còn đó như một lời cảnh tỉnh đắt giá cho chúng ta. Sự chậm trễ không chỉ làm đội vốn mà còn bào mòn niềm tin của người dân vào những công trình trọng điểm. Việc bảo tồn hệ sinh thái và môi trường tự nhiên khi tuyến đường đi qua là một bài toán vô cùng hóc búa. Chúng ta không thể đánh đổi môi trường lấy sự phát triển bằng mọi giá, cần có những giải pháp bền vững và nhân văn. Rủi ro rơi vào cái bẫy nợ nần là có thật nếu quản trị dòng tiền và khai thác không đạt được hiệu quả như mong đợi. Hãy nhìn vào những bài học từ các quốc gia láng giềng để tránh lặp lại những vết xe đổ đau đớn và tốn kém. Việc quá phụ thuộc vào công nghệ và vốn vay nước ngoài có thể làm suy yếu chủ quyền kinh tế của quốc gia. Thách thức về địa hình và khí hậu khắc nghiệt của miền Trung sẽ là thử thách cực đại cho năng lực thi công. An toàn tuyệt đối phải là ưu tiên hàng đầu, không cho phép bất kỳ một sai sót nhỏ nào trong quá trình vận hành. Nếu không có một chiến lược marketing và kết nối hạ tầng tốt, những đoàn tàu sang trọng có thể sẽ vắng bóng người. Mọi mắt xích trong dự án này đều phải được kết nối chặt chẽ, từ chính sách đến thực thi thực tế trên công trường. Sức ép từ dư luận và trách nhiệm trước lịch sử đặt lên vai những người quyết sách một áp lực vô cùng lớn lao. Con đường phía trước đầy rẫy chông gai, đòi hỏi một bản lĩnh thép và tầm nhìn xa trông rộng của cả dân tộc. Hướng tới năm 2045, một Việt Nam hùng cường đang dần hiện hữu trước mắt chúng ta. Những chuyến tàu vận mệnh sẽ đưa các thế hệ tương lai đi tới những chân trời mới của tri thức và sự thịnh vượng. Sự đồng bộ giữa hàng không, đường bộ và đường sắt tốc độ cao sẽ tạo nên một sức mạnh tổng hợp chưa từng có. Khoảng cách địa lý sẽ không còn là rào cản, gia đình sẽ được gần nhau hơn trong những chuyến hành trình ngắn ngủi. Du lịch và giao lưu văn hóa sẽ bùng nổ, đưa vẻ đẹp của Việt Nam đến gần hơn với bạn bè quốc tế. Nền kinh tế sẽ không còn những vùng sâu vùng xa, mà tất cả sẽ cùng nhịp đập phát triển chung của cả nước. Đây là lời khẳng định mạnh mẽ về vị thế mới của Việt Nam trên bản đồ kinh tế và hạ tầng của khu vực. Chúng ta không chỉ xây dựng một con đường, chúng ta đang xây dựng niềm tin và khát vọng của một dân tộc tự cường. Thách thức là cực hạn, nhưng lợi ích mang lại là vĩnh cửu và vô giá cho sự phát triển của quốc gia. Mọi khó khăn hôm nay sẽ là những viên gạch vững chắc xây dựng nên một tương lai huy hoàng cho đất nước. Chuyến tàu vận mệnh đã sẵn sàng rời ga, mang theo những giấc mơ và hoài bão của gần 100 triệu dân Việt. Còn bạn tin đây là một cú hích thay đổi vận mệnh hay là một gánh nặng quá sức? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình khám phá siêu dự án đầy cảm hứng này. Hẹn gặp lại!